mừng tất cả các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Các bạn thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế, mà ở nơi đó các bạn gái sẽ tìm được sự đồng cảm của mình thông qua các câu chuyện đến từ chính cô gái độc thân và duyên dáng của chúng ta ở đây. Và các bạn nam, các bạn cũng nên theo dõi chương trình này và hãy ủng hộ cho hai chàng trai, đó chính là B-Max và G.A. Nguyễn, để chúng ta tranh luận và giữ lại thể diện cho cánh đàn ông của chúng ta. Và để hỗ trợ thêm cho biệt đội những soái ca thì chúng ta sẽ còn có thêm một vị khách mời rất là đặc biệt. Và ngày hôm nay đó chính là một anh chàng diễn viên vô cùng duyên dáng và dễ thương, Xuân Nghị. Trời ơi, gì vậy? Nó bị sai sai á. Trời ơi, gì vậy? Gì vậy? Ủa, cái Nghị gì? hả Nghị? Thấy em không? Rung quá trời, gặp gái đẹp nhiều quá, rung quá. Lên đây coi phải coi đúng không? Trời ơi, sao hôm nay nhìn lạ không? Anh nhìn như bà Tám nào rồi đi lạc vô đây. Đừng có nói vậy, em nói vậy kỳ quá. Cái tướng lạ lắm. Lời đầu tiên cho Xuân Nghị gửi tới lời chào trân trọng nhất tới tất cả quý vị khán giả đang coi Giải Mã Tình Yêu. Thực ra thì tôi rất là muốn lại ôm hôn mỗi một đóa hồng ở đây một cái, nhưng mà tôi rất là muốn điều đó. Nhưng mà tôi cũng muốn giữ cái giá cho tôi, cho nên là thôi ở đây bắt tay Quang Bảo được rồi. Chị nói là mấy bạn nữ mất giá đó. Rồi Nghe sao? không? Chứ giờ tôi chưa yêu ai hết đó. Nghị ơi, em mượn cái áo vest của ai vậy? Nhìn nó sai dễ sợ luôn anh Nghị. Thực ra thì tụi em muốn thấy anh ở trong một cái màu trắng tinh khôi thì anh có thể bỏ cái này ra. Không, vậy đẹp hơn mà. Anh sợ mà bỏ ra thì nó ít vải quá, nó sợ nhìn quyến rũ quá, mấy em chịu không được đó. Tôi thấy có vẻ như nó sai sai thì phải. Nhưng mà với một anh chàng vui tính như thế này thì chắc chắn rất là hợp với chủ đề ngày hôm nay. Bởi vì chủ đề ngày hôm nay là những việc làm ngốc nghếch khi yêu. Không biết là trong các bạn ở đây đã có ai từng làm một cái điều gì đó ngốc nghếch khi lúc mình yêu chưa? Xuân Nghị. Hả? Khách mời mà trả lời trước đi. Thật ra thì lúc mà tôi yêu thì tôi rất là nghiêm túc. Vậy nè. Vậy nè. Ở ngoài tôi giỡn với mấy bạn gái gì thôi, chứ yêu là nghiêm túc lắm. Ông vừa nó ông yêu hồi nào? Lúc này ông yêu rồi nó ông chưa bao giờ ông yêu ai hết nha. Chứ giờ tôi chưa yêu ai hết đó thì... Chưa thấy gì thấy rồi. Nói dối lộ trước rồi Không sau. có, thực ra thì tôi mới chỉ có tình đầu thôi. Nhưng mà tình đầu của tôi thì trên chục rồi. Tình nào cũng là tình đầu. Gần nhất là cái mối tình đầu thứ 12 của tôi. Ai là yêu ai cũng như là lần đầu hết đúng không? Rồi, yêu ai tôi cũng giống như là Tươi xanh. yêu mình nỗ lực cho hết lòng của mình. Rao Dốc hết hết đi. lòng cho người ta. Đó mới gọi là con người sống vì tình yêu. Không có giờ anh có vợ đâu, tại tình nào cũng tình đầu, không có tình cuối. Cái này câu chuyện về tình đầu của tôi là đọc thứ bao nhiêu chưa biết. Rồi bây giờ đến với câu chuyện của các bạn nữ ngày hôm nay. Câu chuyện đầu tiên. Ăn súp em nấu bị Tào Tháo gượt mà không có dám nấu. Thương quá. Ai vậy? Ai là người nấu ăn có cái khả năng nấu súp? Em xin nói luôn là câu chuyện này rất là vui, nên là em xin anh Bảo đừng có nhìn đồng hồ được không? Vui không đúng không? Dạ vui, dạ Câu vui. chuyện nào em cũng nói vậy luôn. Dạ không, bao vui thiệt á anh Thề. Để bên biện lại nào, vô. Chuẩn bị cười nha. Cái câu chuyện này là hồi đó là lúc mà em học nấu ăn. Em học nấu ăn là nấu đến trưa mới xong. Xong rồi em mới đem qua nhà bạn trai. Em mới cho bạn trai ăn thì em mới hỏi là ngon không, xong rồi bạn em khen ngon lắm. Mà em nhìn mặt là ngon thiệt, tại vì nếu mà mặt không ngon là sẽ khó chịu, còn mặt ngon thì cứ cười. Cái xong rồi bạn em cũng bất ngờ, bạn em nói là trời ơi, bữa nay nấu ăn nữa ghê vậy ta, sao em biết nấu súp? Thì em nói là em học cái món này trên mạng, xong rồi em nấu thử cho anh ăn. Cái ảnh nói là vậy thôi ngon, có nói chung là cố gắng lên kiểu vậy á. Cái em đâu có biết đâu, mấy ngày sau em mới qua chơi nữa thì là cái em họ của ảnh mới nói là ủa chị, hôm bữa chị cho ảnh ăn cái gì mà sao em thấy tối đó ảnh chạy cả đêm luôn vậy? Em có hỏi thăm chứ, em hỏi là ủa anh có sao không, sao anh không nói cho em biết sớm này kia, sao tối đó không nói liền? Cái xong ảnh nói là ảnh không sao, ảnh sợ em buồn, tại vì ảnh nghĩ là ảnh không có dám nói, muốn động viên em á là lần sau cứ nấu đi, ảnh sẽ làm chuột bạch. Lần đầu mình nấu mình không có kinh nghiệm, chắc là em có sai sót một cái bước nào đó mà em không biết, nhưng mà nấu súp là mình thường mình hầm xương hay là hầm cái gà thịt gì á anh, xong rồi mình vớt thịt ra mình bỏ, rồi mình bỏ bột năng vô cho nó sệt sệt, rồi mình bỏ mấy cái kia tùm lum cà la vô, rồi mình thành Rồi nghe nó tả nấu là thấy hoàng hoại rồi đó. Dạ không, em thề luôn là ngon lắm, tại vì em nấu là
rửa tay sạch sẽ, lay boy đồ á. Ủa vậy là ngon hả em? Dạ không, nhưng mà em làm đúng công thức y chang trên mạng luôn. Rồi em chắc chắn là không có quá trình nào sai hết. Chứ bước chét xà bông lên tay xong quên rửa Con bé này nó kể chuyện nó tự tin vô Chị cùng. tin em kìa. Nói chung là em tuyệt vời. Em thề là sạch sẽ, em bảo ý em là em sẽ ở nhà thì nấu sạch sẽ hơn là ngoài đường người ta bụi bặm. Ý em là vậy. Đúng rồi, sạch sẽ hơn. Vậy mà người ta ăn ngoài đường không bị gì, ăn đồ của em bị. Ghê. Em có nấu lại cho ai ăn nữa chưa? Dạ chưa, từ đó giờ đâu có ăn đâu. Tại vì hôm đó là em còn nhớ như anh luôn, là hồi đó em nấu một nồi to vậy nè. Một nồi to vậy nè, xong rồi cả nhà em đâu có ai ăn đâu. Tại vì ba mẹ nói là ba mẹ muốn ăn cơm hơn. Ba mẹ muốn ăn cơm không muốn ăn súp. Ôi may mắn quá. Ủa cái đó là khúc mắc cười đó phải không? Mắc cười quá chị. Thôi cười cho em đó đi chị. Cười. Nhưng mà cái chuyện này á là em không hề biết luôn. Em cứ đinh ninh trong đầu là trời ơi, lần đầu tiên nấu ăn mà mình nấu thành công như vậy mà có người khen như vậy, em cảm thấy là em có khiếu nấu ăn giống mẹ. Hồi đó ngây thơ không hiểu, nhưng mà bây giờ em đã hiểu, em đã rút ra được kinh nghiệm là có nghĩa là người lớn người ta e sợ, người ta không muốn ăn và sợ con cái mình buồn á, nên người ta không có dám nói là thôi không ăn. Nhưng mà ba mẹ em thái độ là thôi ba mẹ ăn cơm, muốn ăn cơm hơn kiểu Anh vậy. thấy Ba là mẹ người vui vẻ. lớn luôn luôn đúng em à. Dạ. Em nghĩ là con gái ai cũng có những cái lần đầu học hỏi vào bếp, thì nếu mà em có sai sót thì em sẽ cố gắng em tốt hơn. Nhưng mà cái câu chuyện mà em kể anh thấy nó là cái câu chuyện chính kịch. Câu chuyện của em nó không có một cái gì gọi là đột phá, nó không có gì gọi là bất ngờ để đột phá ở ngay cho chỗ người ta bắn pháo phải bật bông đó cười. người. Ăn xong tối bắn pháo bông liền luôn. Chứ mỗi lần anh vô trong đó là anh sẽ nhớ đến em. Vì sao anh vô trong đó? Sorry em. Tại sao người đó bị mà em không bị? Tại em không có ăn. Trời ơi, thương bạn Em trai không đó ăn đi. hả? Dạ, nhưng mà em có nếm. Tại vì khi mà mình nấu thì mình bỏ gia vị vô, mình nếm coi vừa chưa. Vừa rồi, múc vô hộp liền. Là chứ em không có ăn. Tức là chị nếm cái nước Dạ. súp thôi, còn Dạ, cái dạ, chín đúng hay chưa là không quan tâm. Nếu như các bạn trai nào đó sau này may mắn mà quen trúng Bích Trâm á, thì Bích Trâm có được nấu ăn thì nhớ là kêu 2 phần ăn chung với Bích Trâm nha, bắn pháo bông chung ha. Rồi. Ok, cảm ơn Bích Trâm rất nhiều. Đó là câu chuyện đầu tiên. Câu chuyện thứ hai, trách bạn trai không có ngôn tình. Đến lúc bạn trai ngôn tình thì làm họ xấu hổ, họ bỏ về. Đúng là phụ nữ luôn á, tính đặc trưng của phụ nữ luôn á. Biết sao Ai chiều. vậy? Rồi, đó. Rồi. Thánh nữ nữa kìa. Em mời chị Phương. Không mà thiệt là hầu hết các cuộc tình của chị á, ngay cả trong phim cũng vậy, mà thường diễn những cái cảnh đó chị hay bị xì đó. Tự nhiên chuẩn bị hai người đang lãng mạn nhìn nhau là bắt đầu chị muốn cười là chị không diễn được, cho nên hầu hết những phim của chị là không có cảnh đó luôn á. Là bị chị xì hoài, quay lại hoài, đạo diễn cắt luôn. Thì có một lần chị có trách bạn chị á là ủa hình như là sao anh chả bao giờ anh lãng mạn, anh hôn em đàng hoàng á, kiểu hôn má trộm cái kiểu. Thế là có một lần tối đó bạn chị chở chị về chắc cũng 10 giờ mấy rồi, đậu tre trước cửa nhà á. Cái bạn chị bước xuống chỉnh cổ áo, từ tiến lại gần là bắt đầu chị đoán ra được là hình như là chuẩn bị tiến lại hôn. Từ từ. Dừng ngay khúc đó. Chị xuống đây. Không. Chị diễn lại cảnh đó đi. Diễn lại cảnh Chị đó mới ở bảo đây. hả? Không, suy nghĩ ở đây. Mày Đỡ, kêu đỡ, người đỡ, yêu đỡ, là đỡ. cái gì mà đây? Lên. Anh có cái xe hình chưa? Lên cái xe luôn, có cái xe luôn. Chị Phương lên xe đi. Cái xe Đứng cái sẵn xe. luôn, Đứng cái chạy xe. xuống. Lên. Sân khấu tôi diễn chung với bà Mai Phương, tôi mê cảnh này lâu lắm rồi. Rồi mời lên, mời lên. Nha, bye bye. Bye bye. À em nè. Chờ anh. Ha ha Dạ đi. Chạy ngay đi trước khi mọi điều gian tồi tệ hơn. Chạy ngay đi. Nhân cá chu kiến. Cái gì? Ủa nhưng mà ý là người ta chưa kịp hôn mà chị đuổi người ta về vậy á hả? Không, chị cười hả tự quên đi về luôn. Ý là chị cười hả cái bye bye về luôn phải không? Em bây giờ em suy nghĩ lại, điện ảnh và đời thực nó không giống nhau đâu. Phải đâu. Tại vì á, những người làm nghệ thuật của tụi mình á cũng đã gặp những cái cảnh đó rồi, nên khi mà đứng ở trong tình huống đó tụi mình sẽ không bị bất ngờ, mà tụi mình biết chuyện gì sắp xảy ra nên tụi mình bị xì. Em cũng y chang chị Phương thôi, không có chuyện gì là lạ hết. Vậy mà hồi xưa Kim Nhã hung tôi không xì. Hay thiệt luôn. Có không? Trời ơi, chưa coi clip đó hả? Chưa. Dạ diễn làm sao? Trời, tôi diễn đúng tâm lý luôn á.
Có nghĩa là cái cảnh đó là cảnh mà bả bỏ theo đại gia. Tôi lững thững tôi bước đi ở trên một cái con đường rất đẹp, mà mặt tôi thì rất là buồn. Cái tự nhiên bả mở xe dừng lại, mở cửa xuống lại gần tôi, cái xung Chẳng là gì thầm thiết khi anh vẫn thấy em luôn cười. Chẳng là gì Mặt phê vậy luôn á hả? phê lắm. Nhưng không Phê là những mặt hung hay là không phải là phê, mà lúc đó là mặt tôi vẫn giữ cái tâm lý buồn giận. Bảo đóng vậy. Hung quá, nghĩ sao vậy? Trời ơi, tôi nói vậy mà mọi người cũng không có đề nghị là Kim Nhã ra hung lại hả? được đâu. Vậy Không, hả? bây giờ tại vì Nhã không có còn làm diễn viên nữa, hiểu không? Nhã chuyển qua làm doanh nghiệp rồi. Anh hỏi kinh doanh ngành gì? Mình qua tụi Nhanh ngành gì chủ hả? đề tiếp theo. Hàng không anh. Hàng không. Rồi nhưng mà bây Ok, ok đó là tuyệt vời lắm á. rồi nhưng mà bây giờ là cũng muốn hỏi các bạn nam, có bao giờ từng làm một cái điều gì ngốc nghếch trước mặt người yêu của mình chưa? Có Vi mắt có. Là tính Vi mắt là rất là sợ người ta đổ oan cho mình. Thì lúc đó là ngày hôm đó là bạn gái mình có đổ oan là mình làm sai. Mình tức quá, mình muốn qua nhà gặp mặt nhưng mà cô ấy không cho. Cô ấy khóa cửa, bóp khóa cửa luôn, không xuống. Bây giờ nếu em không xuống thì anh sẽ để cái xe ở đây, anh để cà vẹt của anh trên xe, anh để hết, anh để điện thoại luôn. Em mà không xuống anh đi bộ về, mất xe gán triệu. Đồ anh. Giờ đi bỏ đi bộ về thiệt. Thiệt luôn hả? Khôn quá vậy. Thiệt luôn á hả? Nhưng mà em đi bộ về tới nhà em xong cái sáng ngày hôm sau thì em đi sớm qua lại thì là bác trai đi xuống, bác trai dắt xe vô nhà. Xong phải có họp hội đồng là mốt con không được vậy nghe chưa? Đó là cái lần em cảm thấy ngu nhất. Còn cái đợt em là ngu nhất luôn á. Đó là cái lần em cảm thấy ngốc nghếch nhất. Cái đợt đó là bạn gái cũ của em á, là một hôm là có bạn em gửi tấm hình là bạn gái em ngồi sau lưng của một bạn khác, gửi cho em. Rồi mới mở cái đưa tấm hình đó này là gì đây, mà trong khi đó bạn gái này ngồi kế bên luôn. Bạn nó cũng biết là có lỗi vì phát hiện rồi, xong bắt đầu xin lỗi xong em cũng không nói chuyện, em không trả lời luôn. Cái bạn nó kêu là bây giờ không trả lời tôi đi ra qua cầu, tôi thả tay lái, tôi nhắm mắt á. Em không tin đâu, em tưởng là xạo. Em đang ngồi ở nhà cái đầu nghe điện thoại là thấy khóc, mà khóc nức không nói được gì. Xong lát hồi có giọng đàn ông, thì cái đó là chú xe ôm ở gần đó, chú kêu là mày là bạn của nó đúng không, nó ngồi đây người nó máu me không nè. Đó là cái hoảng hốt chạy qua thì đúng nghĩa là thấy người rách quần rách áo rồi tay chân máu me, xe quẹo luôn cái cổ luôn. Vậy là tính ra không phải bạn em ngốc rồi. Đó là cái đợt là em nếu như mà em không có em chịu mở miệng em nói chuyện với bạn đó, kiểu ngồi xuống nói chuyện giải quyết cái vấn đề đó, sẽ không chuyện nó xảy ra. Thì bạn gái em mà rất là may mắn là không có bị chấn thương ngay đầu hay con gì. gái mà. Đó là em sợ nhất luôn á. Gắt vậy? Con gái coi như rất là quyết liệt về những điều mình muốn á, cho nên đôi khi là Cho mình hỏi là con gái như những vậy. người nữ ở đây đã có ai từng tức giận bạn trai mình mà đập đồ, đập điện thoại không ta? Có đập đồ của bạn trai, đập điện thoại bạn trai chứ không có đập đồ của mình. Trời, cái đó là điều khôn chứ không phải là điều ngu Dạ ngốc đúng đâu rồi, nha. tại vì Ngốc mình đập nghếch. mình xót cũ của mình đang bực mình mà mình đập mình hư đồ xót cũ của mình nữa. Vậy là lý trí quá rồi. Đôi Ủa khi không, còn mình đập điện thoại của mình mà bạn trai phải mua lại cái mới cho mình thì Khi đó lỡ mà đập xong Vậy cả hả? nhau Em chia đâu tay biết. lại mua lại cho mình chị. hay nói chung là bắt đầu là có cảm giác là những câu chuyện nó nặng đô hơn rồi nha, là nó căng thẳng hơn rồi. Thôi bây giờ mình qua câu chuyện tiếp theo coi để coi như thế nào nhé. Yêu ai cũng phải một lần khóc trước cửa nhà. Đúng không? Thế là cãi nhau, xong rồi là sẽ có một phe là tắt điện thoại không nghe. Nhưng mà bình thường thì đó là con gái làm, nhưng mà em mà lại là thường là bị con trai làm giống vậy. Thì tắt điện thoại không nghe thì là em cũng không biết làm sao, em cứ chạy tới đứng trước cửa nhà người ta, em chờ tới sáng vậy luôn. Là em đến lúc 6-7 giờ tối, em đứng tới 10 giờ 11 giờ mà trời mưa, xong bà chị em phải tới nơi bà năn nỉ em leo lên xe cho bà chở đi về để em mới chịu đi về. Rồi. Còn lần thứ hai thì là bạn ở trong cái căn hộ cao cấp rồi, không sao, đứng ngoài chờ 4-5 tiếng em mệt em buồn ngủ em đi về. Mà lúc đi về thì lên Uber em ngồi em khóc quá há trời, em khóc luôn. Anh là tài xế hồi đầu anh còn hỏi chuyện này nọ kia các thứ, anh hỏi hồi em không trả lời câu nào hết, em ngồi em khóc mà anh im re một chặng đường dài. Xong lần cuối cùng lúc 11-12 giờ đêm hay sao á, xong chờ tới đâu tới mặt trời mọc luôn. Chờ tới mặt trời mọc luôn. Chờ tới mặt trời mọc luôn, cái sáng sau em đi chuyền nước biển luôn. Ôi. Tức là em không hiểu sao luôn á. Tức là bình thường khi mà em yêu ai là em hay suy nghĩ kiểu mà lý trí, như chị Phương chị có nói á. Đó, nhưng mà có những cái lúc là em coi như là u mê, em mù quáng, em lú lẫn, em bị cái gì á em cũng không biết là em làm vậy để làm chi. Trời ơi, tự nhiên mình muốn ôm bạn Bị ấy mê thôi trai rồi. chứ bị gì đâu. Trinh thấy
Trinh không bao giờ nghĩ Misa một cô gái mạnh mẽ như vậy mà lại có lúc lụy tình trong tình yêu. Đa số những cô gái ở đây đều có những cái lúc rất là lụy tình như vậy, còn Chi thì là rất là lý trí, sẽ không có lúc nào ngu si ngốc nghếch như vậy đâu. Chi không phải là không có, nhưng mà thật ra mỗi người mỗi tính. Thì Misa có một phần trong tình cảm là cô bé rất là hết mình. Ý là khi yêu là cũng hết lòng, và cái điều đó là cái điều mà với phụ nữ á, phụ nữ là phải yếu mà, thì dễ đau lòng, dễ suy diễn. Nên ai mà thí dụ có cái điều đó trong người thì sẽ mệt mỏi. Thì Chi rất là thương. Bây giờ thử đặt đi, nếu như chúng ta lỡ như có một cái vô một cái trạng thái là chúng ta đang cũng bị căng thẳng với người yêu, mà giận, mà tức, mà buồn người yêu quá, thì chúng ta nên khóc trước mặt người yêu cho người yêu thấy, hay là nên tự âm thầm khóc một mình? Riêng em á là em sẽ cố gắng em nén lại. Khóc trong bụng. Không, em không khóc trong bụng, nhưng mà em sẽ cố gắng, ví dụ tức quá, ví dụ khóc trước mặt quê lắm, em sẽ nén lại. Nén không được thì lúc đó mới xì. Em xì cái gì? Ôi nghe cái xì nó ghê quá. à, nhỏ này hôm nay cái chuyện của nó toàn là bánh xèo với xì đồ không mà kỳ vậy trời. Mình nén cảm xúc, mình cố gắng mình nén lại, mình không khóc. Tại vì nếu mình mỗi lần giận như vậy thì em sẽ nén, em sẽ nói trong bụng này, khúc này em mới nói trong bụng này anh Bi, em nói là khóc là quê lắm, khóc là quê lắm. Đã nha. Kiểu Chương vậy. trình này mời tôi tới nói chuyện về tình yêu chứ không có phải bàn luận về đăng điền nha. Đang điên. Cái gì mà nén mà xì đó là chỉ có. Ý là Đánh mình đánh rồi. không phải, ý là xì má, ý là cảm xúc của mình Nãy á. giờ nhiều mùi Chà, quá. dân Mùi quá. Thôi nói chung là cái câu chuyện em đừng có kể nữa. Để khi nào anh mời em hãy kể được chứ. Em làm mất tập trung cái câu chuyện của người ta quá. Phương Linh, em là một con người có nói rất là mạnh mẽ và lý trí. Em có bao giờ khóc trước mặt người yêu chưa? Cái lúc mà khóc trước mặt người yêu thì thường là do em tức quá. Tức cái gì á thì lúc đó mình không có kiềm chế được cảm xúc thì em không có quăng đồ, không có đánh người ta, cũng không có nói gì, nhưng mà mình ức. Em thấy là em có cả hai trường hợp luôn, vừa khóc trước mặt là do tức. Nếu còn mà bị tổn thương á hay là bị khổ tâm á thì thường là sẽ khóc một mình. Nhưng mà cũng ít có ai mà khóc trước cửa nhà người yêu mà người yêu không có mặt lắm đúng không? Không, em chưa bao giờ hết. Em không có khóc trước cửa nhà, nhưng mà em khóc trước mặt người yêu. Khi mà em biết người đó phản bội em rồi á, kiểu lúc em còn nhỏ mà kiểu giống như là nghĩ trời đó là thế giới của mình á, là cái kiểu như là mối tình đầu của mình hay là cái gì đó nó to tát, nó ghê gớm lắm. Xong rồi cái mình khóc kiểu giống như là kiểu như mình nghĩ là cái giọt nước mắt đó có thể Thay đổi chúng ta. Thay đổi họ hay là họ suy nghĩ lại, nhưng mà không có đâu. Họ vẫn sẽ chấp nhận cái giọt nước mắt đó và họ thấy tội thôi, chứ họ không có thương mình. Kiểu thấy tội nghiệp quá, nó khóc hoài phiền hay sao đó thôi. Chứ em nghĩ là mình chắc giờ em không làm vậy đâu. Em khóc mình em Đúng thôi. rồi, Không nên để người ta thấy như tất vậy. cả bạn gái đừng có nên như vậy. Bởi vì đa số con trai á, khi mà con gái cứ khóc như vậy á, người ta sẽ nhìn với một cái ánh mắt khác. Mà nếu như người ta có quay lại đi chăng nữa thì người ta cũng chỉ là một cái gì đó thương hại thôi. Nhưng còn nếu như mà có tình cảm thật sự á, người con trai có tình cảm thật sự các bạn, thì con trai đó sẽ không để các bạn khóc đâu. Đúng không? Tại vì người ta nói mà yêu nhau thì phải đôi khi là có những cái hành động ngốc nghếch thôi, nhưng mà nó cũng là một cái để mà chúng ta thấy rằng là tình cảm nó có nhiều cái thú vị ha. Đúng rồi. Tới chủ đề khác rồi. Khi em say anh mới biết em khổ. Cái này là để trả lời luôn cho cái câu hỏi là có nên khóc trước mặt người yêu hay là kìm nén. Bởi vì Trinh đã quá kìm nén nên khi say Trinh mới bộc phát. Cụ thể là yêu nhau thì sau đó anh ấy đi du học rất là nhanh thôi, 6 tháng thì anh sẽ về với em rồi. Nhưng mà không về, cứ có những cái dự định nản quán lại. Thì cuối cùng là 1 năm sau thì tới hè mới về. Về thì Trinh vẫn rất là vui, và mọi người biết là yêu xa thì những cái gì giữ mối liên lạc là tin nhắn, điện thoại, nhưng mà có những thời gian là bật vô âm tính. Và khi đó mỗi lần nói chuyện lại với Trinh vẫn rất là vui vẻ. Trinh vẫn rất là bình thường và nhẫn nhịn cho tới cái hôm đó là đi lần đầu tiên trong đời của Trinh biết hangover đó. Thì hồi trước tới giờ uống thì có thể là lân, nhưng mà lần đó là party của bạn đó cũng và những người bạn rất là quan trọng để tổ chức cái party đó, có nghĩa là bạn đó là một trong những thành phần chủ chốt. Thì mình vào mình ngồi trong cái hội đó mình nói chuyện mà mình mất kiểm soát lúc nào mình không biết. Có nghĩa là uống xong đã ngưng 1 tiếng đồng hồ rồi, nhưng mà sau đó là tôi không còn nhớ gì hết. Lúc mà tất cả mọi người đều đã về rồi, chỉ có mình Trinh với bạn trai Trinh ngồi đó thì Trinh nói tất cả là tại anh.
đừng có lên đây hết, chụp ói rồi nằm trên gối xong đập đầu rồi. Nằm trên nhúng ói luôn hả chị? Đâu biết gì đâu, ói xong rồi té vô nằm trên đó. Riêng cái câu chuyện mà Miko đập đầu tôi đã từng chứng kiến rồi. Overdose. Đó là một cái phạm trù khác. Nhưng mà không, đúng thật, trong tình yêu mà đôi khi là có những cái thứ mình không nói được với nhau, mà tại vì xa nhau cho nên khó nói lắm, phải được gặp nhau mới nói. Mà nếu mà lúc đó mà có thêm giống như là những cái rượu, những cái tác nhân bên ngoài vào nữa, thì đôi khi là những cái sự dồn nén nó sẽ đẩy lên rất là cao, và chúng ta không có kiềm chế được cảm xúc của mình lúc đó. Dạ đó là lý do bạn đã bỏ Trinh. Nhưng mà Cái gì ạ? Cái gì? Cái đó là lý do mà Ôi có gì vậy? Cốc la nói hết sự thật ra rồi cũng bị không, bỏ. nhưng mà vậy là tội nghiệp chứ không? Tại vì thật ra là bạn có đi xa là lỗi của bạn ấy rồi, mà bạn ấy còn không có biết quan tâm chăm sóc Trinh nữa, mà cuối cùng là bạn ấy về đây mà Trinh như vậy, người ta không thông cảm mà còn bỏ Trinh. Không, nhưng mà sau cái hôm đó, hôm sau nhắn tin đó thì bạn đó nói rất là nhẹ nhàng, mà nói em làm như vậy là quá đáng lắm đấy nhé, đừng như vậy nữa nhé. Là nói chuyện rất là nhẹ nhàng, nhưng mà sau đó mình càng thấy càng ngày càng giãn mình ra. Và sau này mình mới biết là người đó thấy là quá áp lực cho mối quan hệ này và đang làm cho Trinh quá buồn, nên rút luôn. Nhưng mà đó cũng là một những lúc gọi là góc nghếch. Thật sự là khi chúng ta mất kiểm soát rồi, chúng ta không còn là bản thân chúng ta nữa. Nhưng mà đó là cái thú vị. Mình có lỗi lầm với người ta, mình muốn xin lỗi, bình thường mình không xin lỗi được, thì lúc mình xỉn lên mình lại xin lỗi. Thì đó là như vậy, đó là trạng thái tâm lý bình thường thôi. Rồi, câu chuyện tiếp theo nè. Gọi nhầm tên bạn trai bằng tên bạn thân của bạn trai. Cái này căng. Ủa sao kỳ vậy? Wow. Em nè, em xin thề với mọi người là em không hề để ý một cái gì đến cái người bạn trai đó, chỉ là cái này là lỗi của bạn trai em luôn. Tại vì nhắc về người đó quá nhiều, cho nên trong đầu của em nó bị khắc cái tên đó. Em gọi bạn em mà em gọi bằng cái tên đó đó, mà em gọi mấy lần em không biết luôn nha. Em gọi xong rồi bạn em vẫn trả lời luôn. Bạn em chắc cũng khắc tên Bạn em vẫn trả lời luôn. Trước mặt luôn á hả? Mẹ mới lộn Trước tên mặt luôn luôn hả? mà em không ý thức được là mình vừa gọi cái tên gì luôn á. Bạn trai em bình tĩnh lắm. Bạn trai bình tĩnh lắm hả? Thôi diễn ra diễn cách cho khác. Nè tôi bạn trai đi, tôi là bạn trai đi. Ok, giờ Tranh là bạn gái nha. Diễn sao vậy? Phải, ý là phải nói cho em cái đùa nha. Cái nãy giờ có nói em gì đâu, em biết nữa. Trâm, về. Rồi, Trâm về chưa? Trâm về rồi. Thì bây giờ qua hỏi chị. Thì đây nha, là tôi là tên Bi, nhưng mà bạn thân của tôi là tên Bảo. Bà gọi nhầm tên tôi là Bảo, ok, bà cứ kêu Bảo đi. Anh Bảo cho em cục thịt, anh Bảo. Đang nhậu phải không? Anh Bảo gắp em cục thịt, em Bảo. Cảm ơn anh Bảo. Em vừa gọi gì vậy? Bảo lấy giùm em ly bia Bảo. Cảm ơn Bảo. Bữa nay làm gì Bảo nhìn em dữ vậy? Có bị gì vậy? Anh tên Bi mà. À anh Bi, xin lỗi anh Bảo. Không, nó diễn xin lỗi. Nếu mà em diễn sao? Nếu mà em bình thường, lúc mà em như thế nào? Mà đôi lúc á mình là chùm cãi nè. Em rõ ràng em gọi tên anh. Anh mới là cái người nghe nhầm đó. Anh mới là người nghe nhầm nha. Em rõ ràng em gọi tên anh. Kiểu vậy đó, mình hay kiểu mình biết là sao. Anh gọi lộn tên bạn thân còn đỡ. Có ai bao giờ mà đang nói chuyện mà gọi lộn tên người yêu cũ không? Có một lần là cái lưỡi lái liền luôn á. Là sao? Là kiểu mình đang chở người đó mà kiểu mình đang không, nó vô thức thôi, không phải là mình cố ý. Bên đây nó nói ví dụ như bé này tên Yến đi, mà mình nói lộn là Ý đi. Ý em là ý em sao? Ý em sao là vậy đó, là mình phải lái qua cái hên là cô bạn gái không có hỏi lại, mình kiểu mà mình toát hết mồ hôi luôn. Nói chung là mấy cái người nào mà tên mà quen giống lẹo lưỡi là phải đi lắm, không dễ đâu. Gặp Đức Vân, đạo diễn ơi, nếu như chúng ta rơi vào trường hợp đó mà xử lý tình huống như thế nào? Cho em kêu lộn tên hoài à. Em lộn nữa là ủa giờ mới nói gì tên gì ạ? Cái nói lộn tên bên đoàn phim. Đạo diễn thì dễ hơn. Thật ra diễn hoặc là những công việc như là mình hay bị gọi lộn tên, chuyện đó bình thường. Nhưng mà bạn thân thì nó cũng có những cái thú vị nha. Nếu như mà gặp là bạn thân đó mà còn thích mình nữa thì căng đó. Thôi bây giờ mình qua câu chuyện tiếp theo coi. Ở xa, quen chưa lâu nên không đủ thông cảm cho người ấy. Cái này thật sự là trong tất cả các chuyện tình yêu của Nhã thì đây là lần đầu tiên mà Nhã cảm thấy Nhã hành động cực kỳ ngu ngốc luôn. Bởi vì cái lần đó là bọn Nhã chỉ mới quen nhau có một thời gian ngắn à, mà Nhã lại đi công tác xa, Nhã đi Hàn Quốc. Thì đợt đó Nhã đi thì thay vì người ta chỉ công tác 10 ngày, Nhã ở lại Nhã chơi thêm 5 ngày.
Nhã đi tới 15 ngày. Thì suốt cái khoảng thời gian đầu tiên Nhã đi á, thì bọn Nhã liên lạc với nhau rất thường xuyên. Bạn vẫn quan tâm chăm sóc Nhã cái việc mà Nhã đi như vậy, rồi có gặp vấn đề gì tất tần tật bạn đều cố gắng liên lạc với Nhã. Nhưng đến một hôm thì đó là những ngày cuối cùng còn lại ở Hàn Quốc mà Nhã ở một mình. Nhã tự đi du lịch một mình, tự đi chơi một mình luôn, tại Nhã thích như vậy. Thì cái hôm đó Nhã đi lạc, xong Nhã đi về cảm thấy tủi thân quá, tự nhiên ở một cái chỗ không biết ai, mà người ta cũng không nói tiếng Anh nhiều, người ta nói toàn tiếng Hàn, mà Nhã lại tới cái khu mà gọi là dân bản địa rất là nhiều luôn. Thế xong đi bị lạc, cái xong về mà mình tìm cách mình liên lạc mãi không được, mình gọi cả 100 cuộc điện thoại không được, đúng nghĩa là cả 100 cuộc điện thoại Nhã gọi từ chiều cho đến tối khuya không gọi được. cho người yêu không được, không gọi được, không nhắn cho Nhã bất kỳ một cái tin nào luôn. Nhã gọi không được, gần như là full một ngày đó Nhã ở nhà Nhã ngồi Nhã khóc luôn, không liên lạc được. Cái xong tới gần Nhã nhắn tin rất nhiều, tới cuối ngày thì bạn ấy bắt máy, bạn ấy nói là anh xin lỗi tại vì hồi nãy anh đi coi phim với em gái của anh, cho nên anh không có nghe máy tiện. Để xong nói là ủa nhưng mà em đã liên lạc với anh nguyên một ngày mà tại sao anh không nhắn tin, không gọi điện, không nói gì hết, trong khi trước đó thì liên lạc rất là dễ dàng. Mà tại sao bây giờ mình nguyên một ngày mình không liên lạc được, mà còn nói là anh đang đi coi phim với em gái, anh không nghe máy tiện đâu, em đừng gọi nữa, có gì thì về nói chuyện sau vậy đó. Cho nên Nhã rất là bực, cho nên Nhã nói là ok anh, vậy thì 3 ngày nữa em về Việt Nam em sẽ nói chuyện với anh. Thì sau khi Nhã vừa xuống sân bay là Nhã thay đồ, Nhã đi ra quán cà phê, Nhã ngồi Nhã đợi liền. Xong bạn ấy nói là tại sao em mắc cười quá vậy, anh cũng có khoảng thời gian riêng của anh nữa mà, tại sao em lúc nào cũng bắt buộc anh phải ở bên cạnh em vậy. Cái Nhã tức quá, Nhã nói là nhưng mà anh bận cái gì thì anh cũng phải nói cho em biết chứ, anh có biết là em đang ở bên này em chỉ có một mình em hay không. Thì nhưng mà sau 3 ngày đó thì bạn cũng quyết định là bạn chia tay Nhã luôn. Cái lý do của bạn á là bởi vì bạn cảm thấy là Nhã không có để ý tới cái vấn đề giờ giấc, tại vì Việt Nam với Hàn Quốc là giờ bị lệch nhau. Mà lúc nào Nhã cũng gọi điện cho bạn ấy được hết á, lúc nào Nhã cũng nhắn tin, ngay cả những lúc mà bạn ấy, tại bạn ấy là sếp thì nhiều khi bạn ấy phải họp, phải làm việc rất là nhiều, nhưng mà cái lúc nào Nhã cũng gọi điện nhắn tin cho bạn, và lúc nào bạn cũng phải nghe máy, cũng phải nhắn tin, cũng phải trả lời và cũng phải giải quyết cho Nhã nhiều việc linh tinh ở bên đó. Thì kiểu như bạn cảm thấy rất là mệt mỏi. Vài ngày đầu thì bạn cảm thấy dễ chịu, nhưng vài ngày sau thì bạn cảm thấy sao nó phiền quá. Và tới cuối cùng thì bạn cảm thấy là bạn muốn có thời gian riêng cho bạn. Thế là bạn cắt hết toàn bộ liên lạc để bạn được nghỉ ngơi. Nhưng mà kiểu như bản thân Nhã lúc đó Nhã chỉ biết là mình đang ở bên này, mình có quyền được như vậy, mình có quyền được nhõng nhẽo như vậy, mình có quyền cái mình lúc đó mình, nếu mà mình đủ sáng suốt, mình đủ thông cảm để mình hiểu là người ta cũng cần những khoảng không gian riêng và thời gian là bị lệch, mình phải thông cảm thì nó đã khác rồi. Chính xác. Có biết được con trai đó không? Không biết đâu. Trong trường hợp của Nhã thì Nhã nghĩ lại là Nhã thông cảm cho bạn ấy, thì Phương cũng nghĩ là bạn ấy cũng phải nghĩ lại thông cảm cho Nhã một chút. Dạ. Tại vì em cảm thấy em ngốc, em cảm thấy em rất không ngốc đúng luôn. em có ngốc luôn. Chị không phủ nhận, nhưng mà cái cảm giác của con gái mình bị tủi thân á. Người kia nghĩ lại chỉ có vấn đề ở đây là bị sai, tức là tự nhiên bị sai thời điểm á, là bạn nghỉ ngơi ngay cái đúng lúc mà Nhã cần nhất. Dạ, nếu mà khúc khác thì cho nên chị nói trong trường hợp này Nhã có nghĩ lại là Nhã có ngốc, thì bạn trai cũng nên nghĩ lại là đôi khi thật ra nó cũng không hẳn là lỗi của Nhã là quá phiền phức, mà đôi khi lúc đó là lúc mà người con gái cần người con trai nhất. Hàn Quốc với Việt Nam lệch nhau 2 tiếng mà cũng đâu phải là cái gì ghê gớm. Không, nhưng mà coi là Nhã gọi bao nhiêu cuộc mới là vấn đề kìa. Đi chỉ có 15 ngày thôi bạn. 15 ngày hoàn toàn có thể giải quyết được tất cả các vấn đề trong 15 ngày, bởi vì Nhã đang không có nhà và Nhã còn đang ở trong một cái tình huống có thể gọi là nguy hiểm cho Nhã. Bạn trai không lo thì ai lo. Nên bây giờ chốt lại, nếu mà cô nghĩ cô là người có lỗi trong chuyện này thì không phải. Vậy hả? Mà đó là lý do để cô nhận ra là người bạn trai đó không có yêu thật cô ra nhiều. nhá, thật ra mà những cái cuộc gọi như vậy đôi khi rất là áp lực. Tại vì cá nhân Bảo cũng từng trải qua một cái trường hợp như thế. Là hồi đó là hồi nhỏ xíu mới cấp 3 thôi, như là bữa đó là đi học thêm, nhưng mà tại vì đi học thêm mà cô giáo coi như là cổ rất là thương, cho nên là đôi khi là làm bài xong rồi cổ lại dạy tiếp thêm nữa này nọ, mà đôi khi là bị lố cái giờ mà mình lại có hẹn với lại bạn gái cũ của mình. Thì mình nói là bình thường mình nói là 4 giờ mình đón, nhưng mà mình học tới 4 giờ 45 mình mới học xong. Thì lúc mà mở cái điện thoại ra là thấy 45 cuộc gọi nhỡ. Nó là cái ấn tượng mà dù là 10 mấy năm rồi mình vẫn nhớ. Tại vì thật sự đó là áp lực lắm. Tại vì đôi khi là đang học mà đâu có nào mà nhắn tin ra như thế này được. Nhưng mà cái đó đôi khi là phải thông cảm cho nhau. Tại vì nó là thông cảm, nó rất là Nhã có nghĩ lại, nhưng mà bạn trai kia có nghĩ lại hay không? Tại vì đó là cái gì bạn nghĩ là tại vì câu chuyện của bạn chỉ có 1 ngày thôi, còn câu chuyện của Nhã không biết là bao nhiêu ngày nó mới dồn nén tới mức đó, cho nên là cũng rất là khó để mà có thể là trách cái bạn trai đó hay nó không. chỉ xảy ra khi mà đó 15 ngày đó thôi. Còn trước khi Nhã bay đi là mọi thứ vẫn rất tốt đẹp. Bởi vậy đó, có bạn trai đừng có xa nhau chi cho nó cực, thấy không? Khổ lắm. Nghĩ là trong tình yêu á, điều ngu ngốc nhất là
nói lời chia tay trong khi mình Đúng vẫn rồi. còn yêu. Trong lúc mình Trong đang khi tức giận. cái lý do đó là một cái lý do đơn giản mà hai người vẫn có thể ngồi lại giải quyết với nhau được, nhưng mà đã vội vàng nói chia tay thì mình nghĩ đó là cái điều mà ngốc nghếch nhất. Đúng rồi, thì mình nói cái điều đó trong lúc mình tức giận là điều Đúng ngốc rồi. nghếch nhất. Những điều mà nói trong lúc tức giận thì những điều mà mình có thể giải quyết được. Thực ra có thể nói là khi mà yêu mà đầu lúc mà đã gọi là yêu cuồng si rồi á, thì là có những lúc mà gọi là điên dại luôn, mình không biết là mình đang làm cái chuyện gì hết trơn á. Bảo có một cái câu chuyện, có một cái người bạn rất là dễ thương, là khi mà bị người yêu giận á thì anh ấy là tới trước cửa nhà đứng đợi, mà bình thường là anh ấy không bao giờ hút thuốc hết, mà bây giờ là kêu bạn gái ra hoài mà cái không ra. Bây giờ là ngồi suy nghĩ coi là bây giờ mình phải làm cái gì cho bạn gái mình thương mình bây giờ. Thế là đi ra mấy chỗ anh xe ôm á, đi lụm đầu thuốc lá, đi lụm từng đầu thuốc lá rồi đó. Xong rồi em ơi em ra đi, anh đứng đợi em lâu quá, rải đi nè. Rất dễ thương. Tới sáng là thấy là coi như là mặt mày tàn tạ, râu ria mọc rồi, thuốc lá đầy chân hết, là cô gái siêu lòng đó. Nhưng mà đó là hành động ngốc nghếch dễ thương. Rồi ok, nói chung là ngày hôm nay có rất là nhiều cái câu chuyện vui liên quan tới cái chuyện là chúng ta ngốc nghếch thế nào trong khi yêu. Thì một lần nữa chúng ta cũng thấy được rồi đó, yêu mà làm sao mà lại thiếu đi những cái câu chuyện đó, nên thế mới làm cho cái thêm gia vị cho tình yêu của mình. Nhưng mà có một cái điều khuyên á, là có ngốc nghếch cỡ nào, có như thế nào đi chăng nữa thì tuyệt đối là đừng có làm tổn hại hoặc là tổn thương đến bản thân mình. Cái điều đó rất là nguy hiểm. Tại vì đôi khi là mình thấy mình làm vậy mình nghĩ là người ta thương mình, nhưng mà chắc người ta thương mình đâu. Lỡ người ta còn thấy là trời ơi, ghê quá, đáng sợ quá, người ta là còn suy nghĩ lại nữa. Cho nên là phải thương mình trước cái đã các bạn nha. Một lần nữa cảm ơn Xuân Nghị rất nhiều, cảm ơn Bimax, GI cũng như tất cả cô gái ở đây. Một buổi trò chuyện rất là dễ thương. Và hy vọng rằng các bạn vẫn sẽ luôn luôn ủng hộ và đồng hành cùng với Lại Giải Mã Tình Yêu vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Nếu như bỏ qua bất kỳ tập nào, các bạn cũng có thể lên kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như là Cổng Tin Love TV để xem lại các bạn nhé. Chúc các bạn có một đêm ngon giấc. Xin chào và hẹn gặp lại.